Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách sửa lỗi không mở được file Excel. Thì không mở được file Excel nó có rất là nhiều cái nguyên nhân. Đấy, để tìm cái nguyên nhân nó cũng không phải là dễ dàng, có đôi khi là sẽ mất khá nhiều thời gian. Thì ở đây là mình có một cái file ví dụ. Đây là một cái file của khách hàng gửi cho mình và nhờ mình mở giúp cái file này. Đấy, thì đây là cái file gốc của khách hàng, còn đây là cái file mà mình đã xử lý xong. Đấy, thì khi mà file xử lý xong ấy, nó sẽ như thế này. Mình mở lên cho các bạn xem. Đấy, mình mở lên cho các bạn xem nhé. Xử lý xong thì nó sẽ như thế này. Mở lên rất là nhanh và rất là dễ dàng. Đấy, nó giống như một cái file Excel đơn thuần thôi. Đấy, có khá là nhiều, có vài sheet, nhưng mà trong mỗi một sheet nó cũng có khá là nhiều dữ liệu. Đấy, rất là nhiều dữ liệu luôn. Đó, tất cả các sheet đều mở và vận hành bình thường. Đấy, sau khi mình xử lý xong thì nó sẽ được như thế này. Đó, mình sẽ hướng dẫn các bạn xử lý như thế nào. Đó, đây là cái file kết quả các bạn nhé. Rồi bây giờ mình đóng cái file kết quả này đi. Đây là cái file nguyên gốc. Bây giờ mình mở cái file gốc cho các bạn xem này. Mình chuột phải này, mình mở cái dưới dạng Excel 2016 để các bạn xem nhé. Thì cái lỗi trong cái trường hợp này á, là cái file này đã được sử dụng quá nhiều. Tức là sử dụng rất là lâu rồi. File này sử dụng rất là lâu rồi và được chỉnh sửa rất là nhiều. Và cứ làm đi làm lại rất là nhiều, chỉnh sửa rất là nhiều. Nó dẫn đến là cái file nó bị đơ. Đó, nó bị đơ các bạn nhé. Đấy, thì một vài sheet thì vẫn vận hành bình thường. Ví dụ những cái sheet này vận hành bình thường, sheet này vận hành bình thường. Đấy, sheet này cũng vận hành bình thường. Nhưng mà cái sheet mà cái file thép tháng 8 này ấy, là nếu mà mình mở vào đây ấy, là nó đơ luôn. Cho nên là mình sẽ không mở cái sheet này trước, mà mình sẽ mở những cái sheet phía sau này. Đấy, mình mở cái sheet phía sau này, các bạn sẽ thấy nhìn ở bên này nó có những cái hình này. Đó, những cái này là cái gì? Những cái này chính là những cái object. Đó, tức là trong cái file này có rất là nhiều object luôn. Các bạn nhìn này, các bạn nhìn cái thanh trượt bên này là các bạn đủ biết là cái file này nó có rất nhiều hàng. Đó, rất là nhiều hàng luôn. Và trong mỗi hàng đấy nó có rất là nhiều object. Đấy, những cái này gọi là trong máy tính gọi là object. Đó, thì để cho cái file nó không bị đơ ấy, thì chúng ta cần phải xóa những cái object này đi. Xóa những object này đi. Đấy, tương tự cho cái sheet bên này cũng vậy. Bởi vì cái file này là các bạn đấy cứ copy từ sheet này sang sheet kia và cứ dùng cái form mẫu đó, cho nên là cái object nó cũng đi theo, dẫn đến là cái vấn đề là cái file nó nặng, nó đơ. Các bạn thấy không? Đó, các bạn nhìn đây là những cái object này, chúng ta cần phải xóa nó đi. Xóa nó đi thì có nhiều cách, nhưng mà với những cái file mà cái sheet mà có thể mở được như thế này ấy, để mà xóa những object đi thì các bạn làm như sau. Các bạn nhấn Ctrl G trên bàn phím như thế này. Sau đó các bạn chọn là Special, sau các bạn chọn Object, rồi các bạn chọn OK. Thì lúc này nó chọn toàn bộ cái object cho mình. Các bạn nhìn thấy nó nhiều không? Rất là nhiều. Sau đó các bạn nhấn Delete trên bàn phím. Đó, thì nó xóa những cái object đó đi cho chúng ta rất là nhanh, đúng không ạ? Đấy. Rồi tương tự cho cái sheet bên này cũng vậy, sheet này cũng thế. Đó, rồi mình nhấn Ctrl G này. Đó, chọn Special, chọn Object này, rồi chọn OK này. Rồi sau đó mình chọn Delete trên bàn phím. Đầu tiên chúng ta phải chọn Object trước. Đấy, nhưng mà các bạn thấy chưa, sau khi mình chọn Object đó, nó mất một thời gian đó. Rồi mình nhấn Delete trên bàn phím để chúng ta xóa những cái object đó đi. Sau khi chúng ta chọn những object đó, sau đó chúng ta sẽ xóa nó đi. Đó, nó rất là nhiều luôn. Đó, rất là nhiều. Rất là nhiều. Mình làm lại lần nữa, bởi vì vừa rồi là nó chưa xóa hết này. Mình làm lại này. Ctrl G trên bàn phím này. Chọn Special, chọn Object, chọn OK này.
Rồi, bây giờ nó đã xóa hết rồi đấy. Các bạn thấy nó đơ không? Đó. Rất là đơ luôn. Đấy là cái cách xóa object ở trong Excel bằng thủ công. Đó. Thì nó vẫn còn một vài cái object nữa thì chúng ta cũng tương tự làm như vậy. Chúng ta sẽ xóa nó. Chỉ việc là chọn nó, sau đó chúng ta xóa thôi. Đấy. Nó vẫn còn này. Đấy, do nó nhiều ấy, các bạn biết không? Đấy. Thì đây là mình ví dụ là các bạn không biết VBA thì các bạn xóa như vậy. Các bạn cứ nhấn Ctrl G. Ctrl G ấy. Sau đó chúng ta chọn Special. Cái bước này ấy là để là chúng ta chọn những cái object đó. Đấy. Các bạn chờ một tí thì object nó mới nổi lên. Sau đó khi nó nổi lên rồi thì chúng ta mới có thể là nhấn Delete trên bàn phím để chúng ta xóa nó được. Đấy, nó nổi lên như vậy. Sau chúng ta nhấn Delete trên bàn phím. Đó là chúng ta đã xóa được cái object rồi. Chúng ta lưu lại. Đấy, để bảo đảm là cái file của chúng ta nó không còn những cái đó nữa. Rồi. Tuy nhiên cái vấn đề của cái file này là cái sheet của cái file thép 88 này nó vô cùng nặng luôn. Nó vô cùng nặng luôn. Bây giờ mình mở sang đây là nó đơ luôn. Đấy, không làm gì được luôn. Mình mở cho các bạn xem này. Mình chọn vào đây. Đấy. File 88. Đấy. Đơ luôn. Các bạn nhìn thấy nó quay này. Đó. Nó đơ luôn. Bởi vì cái file này là cũng là object nhưng mà nó quá nhiều. Nó rất là nhiều và nó nhiều hơn những cái sheet kia rất là nhiều. Cho nên là khi chúng ta kích hoạt cái sheet này là nó quay, nó đơ và chúng ta không làm gì được luôn. Đấy, chính vì vậy mà họ đã phải nhờ cái gọi là trợ giúp của mình. Đó, đây là một khách hàng không phải là học viên của mình, đương nhiên là họ phải trả phí. Đó. Rồi thì bây giờ nhá, vì nó sẽ mất rất nhiều thời gian và chúng ta sẽ không mở được cái sheet này, thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách xử lý cái sheet này với trường hợp như thế này. Thì chúng ta xử lý như nào? Mình sẽ đóng cái file này lại. Đóng cũng khó khăn các bạn ạ. Nó đơ. Đấy, mình phải đóng như thế này. Đấy, đóng đột ngột như vậy. Không thể mở được các bạn ạ. Không thể mở được cái sheet này. Đấy, cho nên chúng ta buộc phải đóng file. Đó. Vậy thì chúng ta phải xử lý nó, xử lý cái sheet đó. Đúng không? Thì chúng ta sẽ vẫn mở ở dạng Excel nhé. Các bạn chuột phải Open with 2016 này. Chúng ta mở ở dạng Excel. Và mình sẽ hướng dẫn các bạn cách xóa những cái object đó bằng code VBA các bạn nhé. Đó. Đấy, thì khi chúng ta mở lên thì nó như thế này. Chúng ta đừng có mở vào cái sheet đó nhé, bởi vì nó đơ ấy. Mình biết là cái sheet đó nó có rất nhiều cái object là nó đơ, thì mình bấm vào nó là nó đơ luôn. Đấy, cho nên mình đừng có mở. Còn những cái sheet này mình đã xóa object rồi thì nó vẫn bình thường. Kể cả mà nó vẫn còn object thì những cái sheet này nó vẫn hoạt động bình thường. Nhưng riêng cái sheet đó nó bị đơ do cái file này nó bị lỗi, bị hỏng. Tốt nhất là nếu người nào biết sử dụng ấy, thì không nên là dùng cái file này nữa, mà chúng ta hãy tạo một cái bảng khác, hoặc chúng ta copy ra một cái file khác hoàn toàn để chúng ta cái file mới nó hoạt động tốt hơn. Đó, đấy là cách thủ công là các bạn làm như vậy. Các bạn hãy copy những cái dữ liệu ở cái sheet này, copy cả sheet đưa sang một cái file mới hoàn toàn. Đó, các sheet, tất cả các sheet. Rồi, thế thì bây giờ mình xử lý cái tình huống này, chúng ta xử lý như thế nào? Chúng ta sẽ mở cửa sổ VBA lên. Đấy, mình chọn Developer, chọn Visual Basic này. Đó, mình biết là cái file thép 88 đó nó ở sheet 5, thì mình sẽ viết một đoạn code để mình xóa cái đó đi, bởi vì ấy, chúng ta không xóa thủ công như vừa rồi được. Bởi vì xóa thủ công như vừa rồi thì mình bấm vào cái sheet đó, nó đã đơ rồi, nó đã quay rồi thì không làm gì được. Cho nên là mình không thể xóa thủ công với cái sheet file thép 88 này, mà mình sẽ phải xóa bằng cái code VBA. Thì mình sẽ viết như sau nhé. Mình sẽ insert một cái module này. Đấy, mình sẽ viết là sub. Đấy, xóa. Đấy, mình viết là Mr. Cảnh Excel. Đấy, enter. Đó, mình là Mr. Cảnh Excel nhá. Rồi bây giờ mình sẽ xóa cái object ở cái sheet 5 đó đi bằng cách như sau. Một cái đoạn code là active. Mình nhấn Ctrl Space này.
nó sẽ gợi ý cho mình chọn là Active Sheet này, hoặc là không mình sẽ, bởi vì cái sheet 5 ấy là mình chọn vào nó là nó đơ luôn rồi, cho nên là mình không chọn cái trạng thái là Active Sheet nữa. Active Sheet là mình phải chọn được cái sheet đấy, nó phải mở ra được, sau đó code nó mới chạy, cho nên là mình sẽ xóa luôn, thì mình sẽ chọn là sheet 5 luôn. Mình chọn sheet 5 luôn thì mình sẽ không cần phải mở cái sheet đó. Drawing này, object, drawing object chấm delete. Đó, một đoạn code như thế này thôi, đơn giản. Đó, và mình chạy cái đoạn code này. Đó, mình chạy thì bởi vì nó rất nhiều object ấy, nó sẽ mất một thời gian ngắn đấy các bạn nhé. Thì mình sẽ bấm chạy này, bấm chạy nó. Đấy, Mr. Cảnh Excel trong cái file này, đúng không ạ? Đấy, chọn run. Rồi các bạn sẽ thấy. Đấy, nó sẽ quay đấy các bạn nhé. Nó đang chạy mà, các bạn sẽ thấy nó quay đấy. Chúng ta sẽ phải chờ một lúc, bởi vì nó rất là nhiều object luôn. Đấy, xóa mất rất nhiều thời gian. Với những cái trường hợp như thế này á, là do lỗi file, cái object đó có thể không phải do con người tạo ra, mà hoặc là chúng ta vô tình tạo ra, sau đó là chúng ta cứ copy và nó cứ lặp lại liên tục. Những cái lỗi này chủ yếu là do những người sử dụng Excel không được tốt, cho nên là họ mới mắc phải những cái lỗi như thế. Còn những người mà sử dụng mà Excel tốt thì chắc chắn họ sẽ không để mắc những cái lỗi như vậy. Đó. Và một cái file nó hoạt động tốt ấy, thì nó cũng sẽ không bị như vậy. Thì trường hợp mà khi mà chúng ta làm việc mà chúng ta thấy cái file mà nó đơ ấy, là thứ nhất ấy là nếu thường là do dữ liệu của chúng ta nó quá nhiều. Nếu dữ liệu nhiều ấy thì chúng ta không nên là lưu tất cả trong cùng một file, mà chúng ta hãy đưa dữ liệu mỗi một cái vấn đề, mỗi một sheet nó ra một file riêng biệt. Bởi vì như vậy nó đảm bảo là nếu giả sử nó có vấn đề gì đấy thì nó chỉ có ảnh hưởng một file nào đó thôi, mà một file đấy nó chỉ có một cái sheet nào đó. Còn nếu mà chúng ta đưa tất cả những cái sheet vào trong một file như này, nếu một cái file này nó có vấn đề là chúng ta sẽ bị mất hết dữ liệu. Cho nên là nếu với những người có kinh nghiệm ấy, các bạn không lên là đưa tất cả những cái dữ liệu vào trong một cái file Excel, mà chúng ta lên chia các cái sheet ra các cái file khác nhau. Tức là mỗi một cái file là một vấn đề riêng. Đấy, chúng ta để nó khắc phục cái tình huống là nếu mà cái file nào đó không thể mở được thì chúng ta vẫn còn những cái file khác. Và nếu mà chúng ta cần phải khắc phục, chúng ta cần sửa thì nó chỉ sửa một cái file nào đó thì nó cũng hạn chế được cái rủi ro, đúng không ạ? Còn nếu mà chúng ta đưa tất cả những cái dữ liệu vào cùng một file như vậy ấy, mà dữ liệu của chúng ta nó rất là nhiều ấy, thì nó dẫn đến là file mà có vấn đề một cái là chúng ta mất hết luôn, mất tất cả luôn, đúng không ạ? Đó, đấy là cái lời khuyên của mình. Còn cái việc làm là do là các bạn nhé. Chúng ta nên chia ra. Mặc dù Excel nó có thể cho chúng ta rất là nhiều sheet, nhưng mà không có nghĩa là chúng ta là cứ dùng tất cả những cái gì Excel đã có sẵn, mà chúng ta phải biết cách quản lý cái dữ liệu của mình làm sao cho nó hợp lý. Đó, các bạn thấy nó xóa rất là nhiều, cho nên là nó quay, đúng không? Rất là đơ. Đấy, chúng ta phải chờ, chúng ta phải hiểu là nó đang chạy. Đấy, chứ không phải là chúng ta thấy nó quay mà chúng ta lại không kiên trì chờ đợi. Đấy, bởi vì mình đang xóa mà. Đó, chứ không phải mình đang mở. Nếu mà trường hợp mình đang mở mà nó quay ấy, đôi khi mình mất kiên nhẫn là mình sẽ đóng. Nhưng mà cái file này là khách hàng họ không thể mở được rồi thì họ phải tìm đến mình. Đó, mình chuyên xử lý những cái lỗi mà liên quan đến Excel. Đó, với quy tắc là nếu là học viên của mình thì sẽ được hỗ trợ miễn phí. Còn với những bạn mà không phải là học viên thì các bạn sẽ phải trả phí. Đó, quy tắc là như thế. Khá là lâu, đúng không ạ? Thì mình thì thường là hay hỗ trợ cho. Đó, các bạn thấy chưa, nó chạy rồi đấy, nó chạy kết thúc như này rồi. Thì bây giờ chúng ta mở vào cái sheet tháng 5 ấy, tháng 8 đúng không? Chúng ta bấm vào nó này, bấm vào. Đó, các bạn thấy chưa, nó không còn đơ nữa. Đấy, và nó hoạt động bình thường. Và các bạn nhớ là phải lưu lại, bấm lưu này. Đấy, chúng ta chọn yes. Đấy, nhưng mà vấn đề là gì, cái file này á,
file này là mình đang lưu ở dưới dạng code VBA. Đấy, cho nên là mình sẽ chuyển qua file Excel bình thường để mình sẽ trả lại cái file này cho khách hàng. Thì mình sẽ chọn file này. Đấy, chọn Save As này. Sau chọn Browse này. Đó, sau đó ở cái mình lưu ngoài desktop này mình mình chuyển bỏ cái code VBA đi ấy, thì mình sẽ chọn là lưu ở cái file Excel bình thường thôi, cái đuôi bình thường thôi. Xong mình chọn Save lại. Đó, chọn Yes. Đấy. Thì là bây giờ là nó hoạt động bình thường rồi. Bây giờ mình đóng nhá. Mình đóng file này. Đấy. Cái file này nhá các bạn nhá. Đây. Bây giờ mình mở lên này, chuột phải này. Open with, mình mở dạng Excel 2016. Đó. Các bạn thấy chưa? Đấy. Hoạt động bình thường rồi. Đấy, lời khuyên của mình là với những file này nên chia ra các sheet, là mỗi sheet một file khác nhau. Đó, tránh cái tình huống là nó nhiều quá như này. Đấy, thì nó cũng được thôi. Đấy, cũng được thôi, nhưng mà nếu mà trường hợp mà nó bị lỗi file thì nó sẽ mất tất cả, đúng không ạ? Đó, thì chúng ta chia ra thì nó sẽ hạn chế được cái rủi ro như vậy. Đó, thì mình là Mr. Cảnh Excel nhé. Các bạn nhớ đăng ký kênh và theo dõi, có khả năng là các bạn sẽ học được những cái kỹ thuật để sửa những cái lỗi file Excel mà phải là người đi làm rồi mới biết. Còn những người mà không phải là đi làm, chỉ là đôi khi chỉ là lý thuyết thôi, thì sẽ có thể là sẽ không biết cách xử lý những trường hợp như thế này. Đó, xin chào và hẹn gặp lại các bạn.